Ủa cái này sạc pin hả anh? Nè, À, nó bán cho mình bây giờ nó có một cái là 2 pin, một cái là 1 pin. à, 2 pin thì nhiều tiền hơn, mình cứ mình kém cho mình sạc cái bấm này sạc bấm nó sao anh? có một cái này. Đây nó có 3 chế độ này, 2 cái dạng quýt cho nên là bê tông. Dạ. Nên là cái búa, hình búa là cuộn bê tông. À, Đây là 2 cái dạng quýt. dạ. Và chạy nhanh.